Có khi nào bạn xao xuyến bởi một góc hiên nhà đầy hoa nắng, hoa của đất, nắng của trời hòa vào nhau, nhảy múa, vui ca, những âm thanh nghe trong vắt. Chất liệu tạo nên một bức tranh gồm màu acrylic, vải bố, đất sét tự khô và có keo nến nữa ha. Nào, cùng mình bắt tay vào làm một bức tranh hoa nắng nhé.
đã xong công đoạn vẽ lớp nền cho bức tranh. Bây giờ mình tạo ra những bông hoa và lá bằng đất sét nhé. Để làm đất sét tự khô, bạn không thể thiếu những vật liệu phụ trợ như sau. Kem Vaseline bôi trơn giúp da tay không bị khô khi tiếp xúc nhiều với đất sét và làm cho đất sét không bị dính vào tay nữa, hoặc là làm cho đất sét đỡ dính vào dụng cụ tạo hình. Bây giờ mình nhuộm màu cho đất sét nhé. Tất cả những đất sét ở đây mình sẽ nhuộm màu nhạt thôi. Thứ nhất là vì mình làm đất sét dày lên. Nếu mình nhuộm màu đậm quá thì gây lãng phí màu, và những màu nằm ở phía trong không cần phải nhuộm. Thứ hai là nhuộm màu nhiều quá thì đất sét sẽ bị nhão, mình khó tạo hình. Nhuộm màu nhạt tí, rồi sau đó mình tạo hình, và sau đó mình sẽ sơn màu bên ngoài đất sét giúp màu sắc tươi đẹp hơn. Những cái loại mà bột để hòa vào trong đất sét khi mà đất sét bị nhão thì mình khó tạo hình, hoặc là mình khó ép khuôn, thì bạn có thể chọn bột phấn, bột thạch cao, xi măng trắng, hoặc là bột gạo, bột mì. Tất cả các loại bột đều được hết ha. Bạn chọn một trong những loại bột đó thôi, chứ không phải là hòa những cái loại bột đó vào với nhau ha. Là bạn có thể làm cho cái đất sét nhão của bạn nó ráo, nó khô ráo, bạn dễ tạo hình hơn. Mình tìm khuôn cắt phù hợp và khuôn silicone, ép đất sét để tạo vân của hoa và lá. Ép mỏng đất sét, nhấn khuôn cắt, gỡ lấy hoa và ép tạo vân cánh hoa cho hoa sinh động hơn ha. Trong lúc đất sét còn mềm, mình uốn nắn cánh hoa uyển chuyển theo ý muốn ha. Làm tương tự để tạo ra nhiều bông hoa.
Có nhiều cách để mình tạo hình đất sét. Mình làm thủ công thì chỉ cần những cái cây nặng tạo hình đất sét. Làm cách này, những cái chi tiết phức tạp thì mình tốn nhiều công sức hơn, nhưng có thể tạo ra nhiều hình dáng độc lạ theo ý thích của mình. Còn làm đất sét với khuôn tạo hình silicone thì cũng rất là tiện dụng. Tùy vào sản phẩm mà mình chọn lựa cách làm như thế nào cho phù hợp ha. Đất sét còn mềm, mình có thể tựa vào những cái vị trí mà bạn cảm thấy thích hợp, miễn là mình có thể tạo ra một cái sự duyên dáng của lá và hoa. Sau khi những bông hoa và lá đã khô rồi nè các bạn, chắc bấy nhiêu đây là đủ để làm một bức tranh rồi ha. Giờ mình dán keo nến vào đất sét để mình đính lên tranh nha. Các bạn theo dõi quá trình mà tạo ra một bức tranh nhé.
một bức tranh 3D đắp nổi thật sinh động trước mắt bạn khi bạn biết kết hợp vừa vẽ tranh vừa đắp đất sét. Mình chỉnh sửa những nét cuối cùng để đi vào hoàn thiện bức tranh. Chúng ta từng lớn lên trong những ngôi nhà có những ngày mưa, ngày nắng. Mưa tưới mát tâm hồn, và màu của nắng làm vạn vật trở nên lóng lánh trong veo. Ngày đẹp, hoa nở, lá rêu ca. Hãy cảm nhận và lắng nghe từng nhịp đập của trái tim hòa cùng nhịp đập của tạo hóa. Chúc các bạn có những giây phút xem tranh thư giãn. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo từ Art Hiền nhé.